Chương trình được dựa theo format của đài truyền hình Kansai TV Nhật Bản. Chương trình với sự tài trợ của nhãn hàng UBC TV, đỉnh cao công nghệ Smart TV. Đối với chương trình, chúng ta sẽ gặp gỡ hai cặp đôi và cùng nhau trò chuyện với họ, kết nối với họ, rồi có thể bấm nút hẹn hò với nhau và đi đến xa hơn trên con đường hạnh phúc. Chúng ta sẽ đến với cặp đôi đầu tiên. Bắt đầu. Rồi em biết cả, em nhìn lá quốc kỳ là em biết 90% em đoán lá quốc kỳ đó thuộc nước nào. Nhìn các tường biết là như thế nào không? Chị Kết Tường rất là xinh đẹp. Mời bạn nữ ra sân khấu. Mời bạn nam. Mời bạn nữ giới thiệu về mình trước. Dạ, em tên là Nguyễn Thị Anh Thư, hiện giờ 36 tuổi. Em làm nhân viên văn phòng chị. Em đang làm việc và sinh sống tại Bình Dương. Em lớn lên tại Gia Lai, thành phố Pleiku. Mình sống ở đó lâu chưa? Dạ, nếu mà tính đến thời điểm mà lúc em tốt nghiệp thì làm ở Bình Dương tới bây giờ là được hơn 11 năm. Rồi, mời bạn trai giới thiệu. Em thì tên là Nguyễn Thành Hòa, năm nay 40 tuổi, quê gốc ở Hưng Yên, đến từ thành phố Tân An, tỉnh Long An. Nghề nghiệp là giáo viên tiểu học. Hiện tại là em đang dạy ở đâu? Em đang dạy học ở huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An ạ. Chà, rồi cũng hơi xa nha. Cũng không xa mấy đâu. Bình Dương thì cách thành phố Hồ Chí Minh khoảng 30-40 cây, Thủ Thừa cũng cách 30-40 cây, tổng cộng gần 100 cây. 30 anh cộng 6 thôi, anh Quốc lên tới 100. Đâu có 40 mấy đó, tính ra là chỗ anh này tới thành phố Hồ Chí Minh phải 40 mấy cây. Rồi bây giờ vậy bạn trai nói thử coi, giả tỷ như mình quen bạn gái thì bao lâu mình hẹn hò nhau được một lần? Cuối tuần là em lên em gặp tại em nghỉ thứ bảy chủ nhật không à. Cái vấn đề đi lại thì không có khó khăn gì em. Đúng rồi. Em đi sai liên tục á. Cuối tuần là cứ dành thời gian là xách xe đi chơi, đi tới Phú Quốc, rồi đi từ Long An tới Đà Lạt, đi Nha Trang chơi suốt. Đi xe máy về luôn. Đi chơi xe máy đi một mình không à. Quá dữ luôn. Bây giờ Bình Dương là gì đâu, Không có gì. không có cửa gì đúng không? Dạ. Là lên thứ bảy chủ nhật luôn. Đúng rồi. Thứ bảy chủ nhật luôn, nếu mà bạn gái chấp nhận chứa nên em ở luôn suốt. Được không em? Ít nhất là mỗi tuần mình cũng được gặp nhau một lần. Không cần chứa thầy cứ ở gần đó luôn cũng được. Em có đứa em ở gần Biên Hòa á. Có gì về Biên Hòa mà ghé nói nên thôi. Rồi thôi, vậy là bước đầu là Cả được vấn đề rồi. đi lại thì cô Tư đi. Hay quá vậy, khỏe rồi. Anh có ưu khuyết điểm gì? Cái ưu điểm của em á là em thích trẻ con lắm, thích cho con nít lắm. Biết không, tụi học sinh nó ngồi nó viết bài á, em ao ước làm sao không? Em ao ước làm sao mai mốt em có một cái đứa con như cái đứa học trò của em á. Vậy là dễ thôi mà. Cha. Có vợ là có con thôi mà. Dạ. Có được không? Được. Sao được? Vậy thầy có khuyết điểm gì không thầy? Cái khuyết điểm của em á là ai mà nói dối cái thứ á, và mà nói cái gì mà không đúng là em nói thẳng luôn, bất cứ cái người đó là ai. Có nghĩa là vạch mặt người ta luôn đúng không? Dạ. Cái ưu điểm là em á, em tìm hiểu, em biết về lịch sử địa lý rất là nhiều. Nhưng bây giờ anh chị ở đây hỏi em bất cứ biển số xe của tỉnh nào, em đọc cho biết liền, huyện nào thuộc tỉnh nào, em đọc cho hết. Rồi đọc thử coi nào. Bây giờ từ Lạng Sơn tới Cà Mau đi. Rồi. Trời ơi, thử coi nào. Biển số xe anh ơi, biển số xe 11 Lạng Sơn. 12. Xin 11 Cao Bằng. 12 Lạng Sơn. 13 Hà Bắc Cũ. 14 Quảng Ninh. 15 16 Hải Phòng. 15 đâu? 15 với cả 16 là Hải Phòng. Rồi 17 Thái Bình. 18 Nam Định. 19 Phú Thọ. 20 Thái Nguyên. 21 để em bình tĩnh. Để em bình tĩnh chút. Vậy là được rồi. Quá dữ ha. Đọc từ thành phố Hồ Chí Minh tới Long An thôi, Bình Dương nữa nè. Bình Dương nè. Bình Dương 61. Đúng Long rồi. An 62. Tiền Giang 63. Tiền Giang 63, Vĩnh Long 64, Vĩnh Long 64. 65 Hậu Giang, 66 Đồng Tháp, 67 An 65 Giang. khác à. 65 là Cần Thơ. Rồi. 65 Cần Thơ. Rồi, 66 Đồng Tháp, 67 An Giang, 68 Kiên Giang, 69 Cà Mau. 70 Tây Ninh, 71 Trà Vinh, Vũng Tàu. Nói chung á là thầy với Linh là có chung cái quan điểm là đọc số xe của các tỉnh. Dạ. Rồi em biết cả, em nhìn lá quốc kỳ là em biết 90% em đoán lá quốc kỳ đó thuộc nước nào. Nhìn các tường biết là như thế nào không? Chị Kết Tường rất là xinh đẹp.
Quá dữ, quá dữ. Trời ơi, ưu điểm ta dài dài Rồi, luôn. rồi, Nhiêu được đó rồi. cho biết Rồi. bạn trai là số 1 Sao rồi đó. em, sao em? Nãy giờ em cảm thấy thế nào? Thầy này có một cái sở thích cũng giống em á chị, em cũng thích đi du lịch lắm. Ồ vậy hả? Dạ. Rồi, 21 hai người sẽ cùng đi du lịch với nhau. Dạ. Rồi, ưu điểm của mình là cái gì? Mình làm lại coi. Nãy giờ mình lép vế rồi. Em thấy anh cũng hơi trùng với em tí xíu, tức là em cũng là một người rất là thẳng tính, nhưng mà có điều là như anh á, thì anh nhận xét trực tiếp người ta, còn em thì thường em sẽ góp ý rất là tế nhị. Thêm nữa là em là người thích sự sạch sẽ, không biết anh có thích sạch sẽ không anh? Anh sạch sẽ lắm, thầy giáo mà không sạch sẽ làm sao gương cho học sinh em. Em thích một người biết thương yêu con người, thì trong đó anh có nói là anh thích em bé, em cũng thích em bé luôn. Anh thích bé trai bé gái anh hả? Nói chung là trời cho bé nào thì mình nhận cái đó. Anh Em cũng thích về lịch sử và địa lý. Thì như anh trình bày thì anh biết khá nhiều về các tỉnh thành, đặc biệt là biết cái biển số xe, rồi tự nhiên là quốc kỳ chẳng hạn. Thì cái đó cũng là một trong những cái sở thích của em thấy nó cũng có cái sự trùng khớp ở đây. Cái điều mà em không thích đó chính là giả dối như vậy. Bên đây rất ghét nói dối, Dạ, ai đúng nói dối rồi. là bạch mặt liền. Dạ. ai nói dối cái là anh nói thẳng luôn á. Bây giờ mình có cái tài gì không em? Em thì có khả năng hát chị, có khả Hát bài năng đi kể em. chuyện. Rồi, bây giờ mình làm gì đó, mình biểu diễn, muốn làm gì cũng được. Dạ. Rồi. Mời bạn. Far across the distance and space between us and... Xin cảm ơn mọi người. Thầy có biết hát không? Tới chương trình thì bạn gái đã hát tặng mọi người, thì em xin hát một đoạn thôi. Rồi. Bắt đầu. Trời sẽ duyên nên khiến xui anh gặp em, cho nứa đôi kết thành mộng ước của ngày xanh. Rồi mai đây anh là đất, em là cây, vinh phúc cho ai biết rằng từ đó mùa xuân vĩnh hằng. Vinh phúc cho ai biết rằng từ đó mùa xuân vĩnh hằng. Nói chung là người ta có ưu điểm về cái khác thì cũng phải khuyết điểm về cái nào đó thôi. Mình trải qua tình trường như thế nào rồi? Thì em nghe nhiều người nói là nhiều người thương em, nhiều người thích em lắm, nhưng em không biết, tại vì họ thương thường họ hay giấu hay sao nhá. Thì em chỉ biết được là ví dụ như bạn bè thích em thì thông thường hay mượn vở em hoặc là mượn sách của em á, rồi hay viết trong những cái lá thư á, cái đính kèm trong sách, sau khi đó trả lại cho em, nhưng mà không có ký tên, không ghi ra, thành ra em cũng biết ai thích em. Rồi cuối cùng tới giờ mình có mảnh tình nào chưa? Dạ chưa chị. Trời đất ơi, 30 mấy cái xuân xanh rồi. Rồi vậy là cũng chưa có nụ hôn nào hết, đúng không? Dạ. Thầy sao thầy? Là em cũng trải qua một cuộc hôn nhân rồi. Nói chung là tụi em không có hợp. Em cũng phải có lo về gia đình cho ba mẹ. Ba mẹ khó lắm. Cái hồi đó em có phải hàng tháng là em cũng phải gửi tiền về phụ ba mẹ. Thì cô cũng im, cũng không nói gì. Em tưởng là cô cũng đồng ý rồi. Về sống với vợ chồng kiểu như cô không có thoải mái về cái tinh thần về Cái tiền việc bạc mà á. anh gửi tiền về cho ba mẹ là Cho cũng ba mẹ vui. dạ. Mối duyên đó được bao lâu? Thì chính thức là được 5 năm, nhưng mà thật ra thì sống chung có 2 năm à. Có con chưa? Tụi em chưa có con. Dạ. Mình chia tay được bao lâu, ly dị được bao lâu rồi? Chia tay được 5 năm rồi chị. Em có ngại gì chuyện đó không? Dạ không chị. Như đàn ông mà họ đổ vỡ một lần thì họ có những cái sự nhìn nhận một cách chín chắn hơn. Với lại là khi mà họ bắt đầu một mối quan hệ mới thì chắc chắn là họ sẽ phải có những cái biện pháp để giữ gìn cái mối quan hệ đó, để cho nó đi đến một cái kết quả tốt đẹp và lâu dài. Nghe vậy thì chị cũng yên tâm ha. Em muốn tìm một mẫu người bạn trai như thế nào? Dạ cao 1m65 trở lên, đừng có quá mập, tại vì em thích người khỏe mạnh thôi. Rồi, được. Dạ, chung thủy, thẳng thắn, với lại là hiếu thảo. Dạ, em không thích bạn nam nổ. Thầy không có nổ, thầy nói sự thật không à. Thì tại vì em nói thật với anh Quyền Linh với cả em tuổi ngựa á, tuổi ngựa là nói thẳng luôn chứ Đúng không rồi. có giấu được cái gì hết. Ruột ngựa vậy đó. Dạ, cho nên đó là lý do anh thích du lịch đó phải không anh? Thích đi du lịch lắm em. Ở một chỗ không có chịu đựng được. Thích đi du lịch là Thích cái đi. là nói đi du lịch. Thích là đi mà đi là đi giấu, về nhà mới nói sau. Từ vậy. Tại vì nhiều đi gia đình sợ có sự cái gì xảy ra á. Nhưng mà em đi là chắc thần phụ trời phù hộ cái gì á, em rất là an toàn, không có bị sao hết, không có bể bánh xe. Em đi từ Đà Lạt mà về Nha Trang mà đi cái đèo Khánh Lê dài 3 cây số đó, mà em mỗi mình em đi cái xe máy xe quay đó, còn mấy người kia người ta cũng đi phượt mà người ta đi xe phân phối lớn không à, mà em đi không có bị sao hết. Rồi chúc thầy mai mốt đi trong những chuyến đi phượt của thầy là 2 người chứ không còn một mình lẻ loi nữa nha. Dạ. Rồi bây giờ thầy Rồi. muốn tìm mẫu người bạn gái như thế nào? Nói chung là dễ nhìn là được rồi. Tính cách là nói chung là biết dung hòa mối quan hệ nội ngoại, biết thông cảm chia sẻ. Vấn đề giờ anh còn gửi tiền về cho ba mẹ không? Bây giờ á, thì ít rồi.
Nhưng mà thỉnh thoảng thụ lúc này ba đang sửa nhà nè thì có lúc này phụ em gái phụ nhiều lắm, phụ gấp đôi của em á. Mà em á, mấy thằng em trai chỉ có phụ 1/3 cái số đó thôi. Tức là giờ ba đang sửa nhà vẫn gửi về. Vẫn gửi. Rồi chắc là chừng nào mình quen xong chuẩn bị đám cưới chắc ba sửa nhà xong rồi ha. Dạ. Ba sửa tuần sau là hết tuần này là xong mà. Rồi vậy khỏe rồi. Anh thầy mới có mấy anh chị em? Dạ em có 3 anh chị em thứ hai. Nhưng mà tất cả gia đình đều công chức nhà nước hết. Đầy đủ. Dạ, em giáo viên, thằng thứ hai thằng kế bên á là bộ đội sĩ quan ở quận Tân Bình này nè. Rồi. Đứa em dâu làm bên dầu khí. Quá dữ. Đứa em gái làm bên tư pháp. Quá dữ Còn luôn. đứa em rể làm công an. Rồi bây giờ anh là anh có nhà cửa gì chưa? Nhà cửa thì có sẵn rồi đó. Có sẵn. Có sẵn qua ba mẹ đó, ba mẹ kêu là mày muốn ở chung thì ở, còn không muốn tự lập ra ngoài cũng được. Ba mẹ cũng không cấm đoán là chuyện làm dâu. Nhưng mà hay bây là... giờ nếu mà ra ngoài thì anh có nhà riêng chưa? Em chưa thì em mua thôi, em cũng có dành dụng được miếng. Đủ chưa? Có tiền mua chưa? Thì đất ở Long An thì ven thì cũng đủ. Nhưng mà khi mà cất nhà thì nói thiệt là cũng phải nhờ bạn gái cả hai bên cùng hỗ trợ là thêm thôi. Còn đất thì đủ khả năng mua. Đủ mua Dạ, rồi đúng 40 không? tuổi rồi anh phải tích góp cho anh ăn rồi anh xách xe đi chơi không, anh không đi dành tiền mua nhà mua cửa. 40 tuổi anh lấy vợ mà giờ đâu thể nào hay chồng ở nhà trọ được. Dạ. Bây giờ á mà một hồi nữa mà đồng ý ok hết rồi là về phải lập tức gom góp kiếm miếng đất mua đi rồi từ từ đi làm dành dụm rồi xây cái nhà lên mới đám cưới được chứ. Dạ. Không lẽ bây giờ 40 tuổi về ở nhà trọ? Không, tại vì mấy bạn gái thích ở với ba mẹ thì ở thì có nhà luôn, có sẵn luôn. Thì nhà rộng lắm, bây giờ mới lên gác luôn, rộng rãi lắm. Còn không thì ra ngoài ở. Bây giờ vậy nè anh Ba mẹ đang ở với ai? Ở một mình không à, không có ai hết. Ba mẹ lớn chưa? Ba mẹ em là năm nay 65 tuổi rồi. 25 tuổi rồi. Dạ. Bây giờ em hỏi anh nè, anh là bèo hơn bên nhà gái rồi. Bây giờ nè, Dạ. nhà gái bèo hơn. Bây giờ nhà gái nè 37 tuổi nhưng người ta có nhà riêng rồi, nó bắt rễ được không? Cái chuyện đó em không thành vấn đề. Cái chuyện em ở rể hoặc là bạn gái muốn ở đâu thì em ở đó. Được. Em không thành vấn đề. Nhưng mà em chỉ có một cái đi gọi là cái bạn gái biết làm sao người vợ sau này của mình đã biết dung hòa mối quan hệ giữa các thành viên trong gia đình. Yên tâm, đó. nhưng giờ có chuyện này quan trọng nữa nè. Dạ. Có vài người lên chương trình bà muốn hẹn hò, Dạ. ly dị rồi, gãy đổ rồi, nhưng mà lấy cái gì xác minh? Nhiều khi người ta nói không đúng sự thật. Không, em có giấy tờ chứng minh đàng hoàng, em gửi chương trình mới chấp nhận mới kêu em đi chứ mà. Em làm việc cái gì cũng phải đầy đủ. Có quen ai trước khi chia tay với vợ chưa? Không Không phải không? không có quen ai Có hết. cô nào theo đuổi không? Không có ai đuổi kia. Thôi được rồi. Em thích á nhưng mà Chưa ai theo đuổi không? Em Rồi thích. hỏi vậy là biết rồi, À. được rồi. Qua anh gặp bên đàn gái ha. Chào em gái. Dạ em gái chào anh. Thực chất là bên đây vấn đề chỗ là chưa có người nào đó để kềm cái chân con ngựa này lại thôi. Dạ. Ha. Nãy giờ trao đổi thì em thấy có hợp gì với em không? Em thấy về tính cách thì xét một số điểm thì cũng khá là phù hợp với em. Dạ. Dạ anh cho em hỏi thăm là bây giờ nếu như mà em ở Bình Dương, anh ở Long An, vậy anh có ý định là mình chuyển về và sinh sống luôn ở ngay tại Bình Dương không anh? nếu mà có điều kiện về Bình Dương thì càng tốt, nếu mà thuyên chuyển được. Bây giờ là chắc chắn mà hỏi một câu của Dạ. thầy chưa có con đúng không? Em đảm bảo mà chưa có con. Hay là có chưa biết? Trời ơi, chưa có anh ơi, em nói thầy Giang rồi sao nói dám trước mọi người được. Ủa mà nói nghe nè thầy ơi, mà tại sao lúc đó thầy 5 năm rồi mà thầy chưa có con, hay là thầy có khả năng có con không? Trời ơi, thử nó biết mạnh khỏe này, kêu hít đất em hít đất cho em, sáng nào cũng tập thể dục. Không, Cái chuyện chuyện hít đất không với quan chuyện đẻ trọng. con không quan trọng, không có liên quan. Hít đất với đẻ con nó khác xa nhau. Có nhiều người hít đất rất là giỏi nhưng đẻ con không được. Cái vấn đề mà vợ chồng cứ trục trặc hoài, cái tâm lý anh, cái chị biết tâm lý nó không thoải mái. Không thoải mái vậy gì? Cái về cái lúc đó. Em hỏi hỏi cô á, sao không có con, cô hay là đi khám đi. Cô ấy cô nói chứ, việc gì mà về khám, mà có bệnh hoạn gì đâu mà cứ kêu khám. Thôi bây giờ một mình anh đi khám đi, là coi anh có khỏe không. Dạ thì có yêu cầu thì nhu cầu thì em đi khám. Đúng rồi. Em làm gì? Ha, bây giờ anh đi khám trước đi nha, không bấm nút là đi khám. Dạ. Rồi về nói với cổ là anh có khả năng có con nè, người ta mới dám cưới với mình Dạ. nha. Dạ. Thầy Đảm bảo 100%. Giờ hứa đi nữa là anh sẽ đẻ được. Sao đẻ được? Anh chứ đâu mình đâu phụ anh sẽ làm cho em đẻ được. Chứ sao? Phải khẳng định gì cho cổ tin chứ sợ đẻ không được. 5 năm Anh sẽ trợ giúp cho em đẻ được. Anh sẽ trợ giúp cho em đẻ được. hả?
Được. Rồi Nói chung là thầy rất là thoải mái, thầy rất là thiệt gọi tình. là thật tình đó. Em có đi với người thân không? Dạ có, em đi với lại mẹ của bạn em, với lại là những người bạn, những người em, đồng nghiệp thân thiết của em. Xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường và các bạn có mặt trong trường quay hôm nay. Dạ. Nói chung thì cô thấy anh này hiền lành, thật thà. Ok. Dạ con cảm ơn cô. Thôi chúc con thành công đi. Dạ, con cảm ơn mẹ nhí. Sao cô xúc động quá hả cô? Tại vì chúng nó lớn tuổi hết rồi. Dạ. Mà hôm nay mới đi hẹn hò. Rồi bây giờ thầy giáo đi với ai? Dạ em đi với cô hiệu phó. Chào MC Quyền Linh và Cát Tường và Dạ. quý vị khán giả trong trường quay. Thì đại diện cho nhà trường thì đi với thầy Hòa thì cũng nói về đôi nét. Thì thầy rất là hiền và dễ thương, thầy rất là yêu trẻ con. Thì qua cái chương trình này thì chị mong là em và Thư á, thì cứ tiến tới hôn nhân đi. Chị thấy được rồi đó, chị chấm rồi đó, được rồi đó Hòa ơi. Cố gắng nha, ủng hộ em. Dạ cảm ơn cô. Nãy giờ tâm sự hơi nhiều rồi ha. Dạ. Ý kiến người thân rồi, bây giờ hai bạn gặp nhau nha. Ồ. Chào em. Dạ chào anh. Không hẹn mà gặp, cảm ơn anh. Em có quyển sách để tặng anh. Trời ơi, cảm ơn. Dạ cũng giống như là cái tựa của quyển sách là giao tiếp bằng trái tim. Thì mình cứ cảm nhận như thế nào bằng con tim thì mình cứ thoải mái để có cái cơ hội để đến với nhau. Dạ, Anh rất thích cái tựa đề của cái quyển sách này. Dạ. Đó, con người anh chính là đúng một cái tựa đề này, anh thích sự thật thà luôn. Dạ. Đậu Phộng ở quê Long An á. Dạ cảm ơn anh nhiều. Nhà anh ở ngoài Hưng Yên thì còn ai ở ngoài đó Không, ba mẹ đi vô đây hết rồi. Như vậy là giờ là thành dân ở trong miền Nam này Dân luôn. trong miền Nam 22 năm rồi. Dạ. Anh thích đi du lịch. Anh đã đi được những nước nào rồi? Không đi nước thì anh chưa có đi. Ta nói thật với em là anh không biết tiếng Anh. Tiếng Anh giỏi nó không phải biết mà tiếng anh hạn chế lắm. Dạ. Đó, còn đi miền Tây này nè, anh đi đủ hết các tỉnh rồi. Tức là trong Việt Nam là mình đi cũng gần khá rồi Cũng anh. khá rồi. Dạ. Em thì em cũng có cái sở thích đi du lịch. Nhưng mà em thích đi du lịch bụi á, tức là tự lên kế hoạch và tự đi. Anh cũng vậy đó. Anh Vậy là hướng đến anh đi đó. hai anh em mình có thể tiết kiệm tiền để đi du lịch được đó. Được rồi. Cho hai người đi bụi luôn đi. Em thấy anh như nào? Dáng vóc thì cũng được, tại vì em không thích người gọi là gì ta, quá mập không ạ? Thứ nhất là chiều cao cũng được. Dạ em nói là quan điểm của em mà không có ảnh hưởng gì đến ai hết trơn. Dạ. Không có nói gì ai đâu. Hơi buồn thôi. Cho em đọc cái bài thơ đi. Em gửi vô cái bài thơ này. Em có bằng lòng để làm bạn cùng anh, người giáo viên đến từ miền Tây Nam Bộ. Nếu thương anh xin em bằng lòng nhé. Em gái à, em chấp nhận được không? Lần đầu gặp gỡ coi như một cơ duyên. Anh là người ngày ngày gieo chữ, còn em là cô gái dễ thương dễ mến, một bông hoa rực rỡ giữa đời thường. Bông hoa này em đã tưởng tượng rồi. Dạ. Chắc chắn là rực rỡ. Em có bằng lòng làm bạn của anh chưa? Chúng ta sẽ cùng nhau san sẻ những vui buồn. Nếu một ngày em thấy mình không ổn, gọi cho anh hứa sẽ phi đến liền. Anh sẽ bên em bảo vệ và chở che để bù đắp những ngày ta không gặp. Câu từ của anh dù là hơi thô thiển, nhưng trái tim anh lại cháy bỏng ngọt ngào. Câu mà anh nhớ nhất là lúc nào không ổn báo cho anh Phi tới liền. Dạ, em cũng đang đúng chú ý đến điều đó, tại vì anh tuổi ngựa phóng anh cho nên là Tuổi ngựa. thích là phi. Đúng Thích rồi. là Rồi bạn gái mình đáp trả lại liền đi bạn. Tôi yêu em âm thầm không hy vọng, lúc rụt rè khi lại rực lòng ghen. Tôi yêu em chân thành đầm thắm, mong em được người tình như tôi đã yêu em. Con gái hoặc là phụ nữ thì người ta mong muốn là người ta gặp được người đàn ông thương mình chân thành. Và bây giờ mình cũng đã lớn tuổi rồi, thì thành ra em muốn là tìm kiếm một người mà có cái sự thành ý trong cái việc là tiến tới để xây đắp gia đình. Bây giờ thầy tiến tới, thầy làm gì đó thầy làm tùy thầy. Thì em cho anh vậy. Em có được quyền ngồi không anh? Em cứ ngồi đi. Dạ. Thì cũng như lời bài hát á, tình cây và đất. Anh muốn hy vọng anh là đất, em là cây, sẽ vinh phúc, sẽ chọn cuộc đời này. Dạ. Mình mong muốn điều gì? Mình nhận xét cổ sao? Nói cô gái có gương mặt rất là Thư có gương mặt rất là phúc hậu. Dạ. Dạ. Giọng nói rất là ngọt ngào dễ nghe. Nói chung là phù hợp với cái tiêu chuẩn cái bạn gái mà em cần tìm bấy lâu.
Rồi ok, ngồi xuống đây anh. Bấm nút là các bạn trao duyên với nhau, có yêu thương với nhau, có sự rung động với nhau thì chúng ta mới có một cái tương lai tốt đẹp. Chuẩn bị. 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng thầy giáo. Nắm tay nhau đi thầy cô ơi. Đó. Mối tình đầu đó chưa hung bao giờ. Không được không? Không được chứ anh. Hả? Không được không? Giờ này Được không? Chắc không? chắc. Rồi bắt đầu với thầy. Anh xin phép nha. Dạ. Lâu lâu chút. Chào thầy. Thầy dễ thương lắm á. Rồi, đây là những chiếc vé xem phim của cụm rạp Cinebox 212 Lý Chiến Thắng gửi tặng thầy và em. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Phần quà dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX trên toàn quốc. Máy nước nóng Senton, máy nước nóng hiệu Atlantic với tổng trị giá phần quà là 7 triệu đồng gửi tặng hai bạn. Phần quà đặc biệt dành cho các bạn đó là một chiếc TV cao cấp UVC TV trị giá 9 triệu đồng sẽ dành cho hai bạn nếu như các bạn tiến đến hôn nhân. Bạn có thể kết nối Bluetooth, điều khiển bằng giọng nói, đặc biệt là gọi điện thoại cho người thân ngay trên cả TV, rất tiện lợi. Cảm ơn anh Quyền Linh, chị Cát Tường và chị Thanh Trúc, cả các anh chị trong ban biên tập cho em được gặp bạn Thư. Chúc hai anh chị hạnh phúc nha, tìm hiểu nhau và tiến tới hôn nhân. Rất là dễ thương đúng không quý vị? Và hy vọng rằng hai thầy cô này sẽ sớm báo thiệp mừng cho chúng tôi. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai quý vị nha. Ưu điểm của em là biết chơi thể thao như là bóng đá, bóng chuyền, cầu lông, đua xe. Mời bạn nam. Rồi, ngồi đi bạn. Mời bạn nữ. Rồi, bây giờ chúng ta giới thiệu về mình đi bạn. Em chào anh Huyền Linh, chào chị Cát Tường, chào quý vị khán giả. Em tên là Nguyễn Hoàng Thiện, biệt danh của em là Alex Còi. Năm nay em 29 tuổi. Em sinh ra và lớn lên ở Lâm Đồng. Hiện tại em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Còn nguồn gốc của em ở ngoài Nam Định. Công việc hiện tại của em là trưởng phòng giao hàng. Rồi, mời bạn nữ. Em tên là Nguyễn Thị Bích. Năm nay em 25 tuổi. Hiện em đang là giáo viên tiếng Anh tại thành phố Hồ Chí Minh. Nguồn gốc của Bích ở đâu? Dạ em quê gốc ở Quảng Ngãi nhưng mà em sinh ra và lớn lên ở Lâm Đồng. Rồi, ưu điểm, khuyết điểm của bạn là gì? Dạ về ưu điểm thì em được bạn bè nhận xét là một người hòa đồng, dễ thương, thân thiện, biết lắng nghe, chia sẻ và yêu thương gia đình. Khuyết điểm của bản thân thì em hơi nhút nhát, ít nói. Em không có gây ấn tượng với các bạn hoặc là người đối diện qua cái lần đầu tiên gặp mặt ạ. Rồi cái chiều cao của em cũng là một cái hạn chế của em nữa. Cao bao nhiêu? Chị thấy dạ, cao em 1m52. Nó 52 phụ nữ là bình thường. Dạ mà may mắn cho em hơn nữa là em chơi trong các hội bạn thân hay là những người thân của em, người quen của em thì toàn là chân dài tới nách không à chị. Đó là tại xung quanh thôi chứ còn thực ra em chị thấy rất là vừa vặn. Không, bên đây vậy là hợp á, bên đây cũng hợp với em rồi về chiều cao rồi đó. Bên đó làm sao? Cao bao nhiêu? Dạ em cao 1m65 chị. Được rồi, vậy là Được xứng rồi. rồi. Ưu điểm, khuyết điểm của em là gì? Dạ ưu điểm của em là biết chơi thể thao như là bóng đá, bóng chuyền, cầu lông, đua xe. Chị có đua xe nữa. Dạ. Đua xe gì? Dạ đua xe đạp chậm ạ. Được, chẳng phải nói rõ chứ. Khuyết điểm là gì? Dạ khuyết điểm của em là hơi nhút nhát và hay ngoáy mũi, khạc nhổ lung tung. Cái gì? Trời ơi ghê vậy. Thiệt không nghe anh? Dạ thiệt.
Cái này là phải coi lại chứ không được nha. Chị qua coi đi chị. Dạ, cái này cũng nó thành cái tật Ngồi ra. ngoáy mũi hả? Dạ. Ngoáy sao ngoáy coi. Dạ ngoáy như thế này anh chị. Anh ngoáy có quay trước mặt mọi người không anh? Đừng có kêu nó khạc liền á. Kìa, dính giấy trên mặt kìa, bên má bên đây nè. Đây nè, đó. Chắc nó dính cái gì ấy chị? Đó, dính cái gì? Coi cái gì đó. Dạ giấy ạ. Luôn. Ghê quá. Trời ơi. Cái tật này phải bỏ nha. Không có Dạ. khạc nhổ ngoài đường. Coi có sạch sẽ không? Khạc nhổ phải Dạ, đúng nơi quy định. em cũng sạch sẽ chị. Bao mấy bữa mới tắm một bữa? Dạ có thể 3 ngày tắm một lần ạ, 3 ngày tắm một lần ạ. Thôi tôi về. Thiệt không em? Dạ thiệt ạ. Trời ơi. Trời ơi, thiệt luôn hả? Tôi tưởng giỡn nó thiệt hả? Dạ thiệt chị ơi. 3 ngày tắm lần. Cũng có thể 2 ngày hoặc 1 ngày. Ủa tại sao vậy em? Tại sao không tắm? Tắm mất có Dạ, 5 ví phút dụ à? như trời mà nó lạnh thì là em sẽ lười tắm ạ. Nhưng mà trước khi tới đây Tắm chưa? Tắm chưa? Dạ tối hôm qua em tắm một lần rồi, sáng nay em đi em tắm thêm lần nữa rồi ạ. Hay quá. Nhưng mà sao kỳ vậy? Cái tật là phải mấy ngày mới tắm một lần hả? Cảm giác mà bước vào phòng tắm nó hơi có sợ. Sợ cái gì em? Sợ nước ạ. Thì có nước Mai nóng. mốt, Dạ. mai mốt nếu anh có người yêu thì anh có siêng tắm hơn không anh? Có người yêu thì nếu mà nhắc thì mình sẽ đi tắm. Phải nhắc nữa hả? Rồi lý do sao mà em Alex còi? Dạ tại vì em thích đá banh á, xong em thích ngài Alex Ferguson của huấn luyện viên của MU anh. Xong vậy tính của em cũng giống ngài Alex á, nên là mọi người gọi em là ngài Alex. Ủa ngài Alex cũng không có tắm hả? Sao? Dạ, không, ý là quyết đoán trên sân cỏ. Rồi mai mốt của tôi lần đầu tiên gặp ca này. Nói vậy thôi chứ có bạn gái có vợ thì kia phải tắm thường xuyên nha. Ủa em vậy tình trường của em sao em? Dạ em chưa trải qua mối tình nào chị. Hèn chi. Bây giờ tình trường của em sao? Em đã tìm hiểu hai người rồi ạ. Nhưng mà sau thời gian tìm hiểu thì có những cái không hợp cho nên là không có chính thức quen ạ. Ồ sao vậy? Mình đưa ra tiêu chí cao quá hay sao em? Cái mẫu Dạ. người bạn trai của em như thế nào? Về ngoại hình thì cao 1m65 trở lên. Rồi được. Có óc hài hước chút. Anh này chắc dư rồi. Cũng là người biết lắng nghe, chia sẻ và quan tâm gia đình ạ. Rồi có điều gì em không thích ở người bạn trai không? Dạ em không thích bạn trai bụng bự, Ở giờ. ở dơ. Không biết là cái này anh có sửa được không ạ? Tình yêu đủ lớn thì anh sửa được hết. Bạn này không có tình yêu chắc thúi luôn á. Em nói cho anh đi, em muốn tìm bạn gái như thế nào? Chiều cao trên 1m53. Người Ở đây ta nói 52 rồi. Ơi gì hèn chi ế. tóc ngắn, mắt to. Tóc ngắn, mắt to. Rồi, được. Rồi là người phụ nữ của gia đình. Anh thấy có đó. Sạch sẽ thơm tho. Em biết nấu ăn á anh. Biết nấu ăn. Rồi. Điều gì em không thích ở người bạn nữ? Dạ không thích là xăm mình. Không có xong. Hay ngồi lê tán phét ạ. Ngồi lê tán phét có không? Dạ không. Không có. Chỉ vậy thôi anh. Vậy thôi đơn giản. Rồi bây giờ tôi hỏi là bên kia nè, là bây giờ chừng nào tiến tới hôn nhân được? 2-3 tháng gì đó chị. Cái gì 2-3 tháng? Chưa khắc phục được cái vụ ở dơ ai cưới? Vậy thì em sẽ cố gắng một ngày em tắm một lần ạ. Rồi cưới xong về ở đâu? Ở công ty cũng được chị. Công ty ta cấp cho cái phòng ở đó hả? Dạ đúng rồi anh. Rồi Rồi, khoảng bao 2-3 lâu thì em mới có thể có cái nhà riêng cho hai chồng ở được? Em có nhà rồi anh, nhưng mà em cho thuê rồi ạ. Rồi, có nhà được rồi. Quận mấy em? Dạ quận Bình Tân ạ. Quận Bình Tân, được không em? Dạ được. Anh này thực chất á là anh dễ thương lắm. Nói thôi chứ không có dơ đâu. Nó hôi chút thôi. Nói chung là về mình sửa được anh. Em có ngại làm dâu không? Dạ em thì không ngại làm dâu, em nghĩ là làm dâu thì giống như là mình có thêm một người cha, một người mẹ nữa. Rồi, hôm nay bạn trai đi với ai? Dạ em đi với anh chị họ với đồng nghiệp ạ. Rồi, chào em. Dạ, em chào chị Cát Tường, chào anh Linh, chào mọi người ạ. Nói chung trong công ty thì Thiện là người công việc là làm rất là chu đáo. Đúng thực sự là có một cái tính hơi ở dơ một chút. Trong công ty luôn luôn có người giúp việc rồi. Vâng, thì còn quần áo thì Thiện luôn giặt sạch sẽ lắm, nhưng chẳng qua là để vài ngày mới giặt một lần thôi, chứ không đến nỗi mà như Thiện nói đâu em ạ. Thì chị thấy là hai em là có một cái lợi là đều ở Bảo Lộc, Lâm Đồng rồi, 29 tuổi rồi, cũng đến lúc mà cái tuổi kết hôn thì chị thấy em rất là cũng xinh xắn, trắng trẻo,
mà chị thấy có vẻ là hợp với Thiện thì chị nghĩ là chị sẽ phải mất một chỉ vàng rồi. Bởi vì là chị có hứa với Thiện là nếu mà em lấy vợ thì chị sẽ tặng em một chỉ vàng. Thế thì có nghĩa là chị mất thật rồi Thiện ạ. Em Nên tưởng hai em một cố cây lên. chứ. Bạn gái mình đi với ai? Dạ em đi với hội độc thân nhà em ạ. Hội độc thân. Rồi cho chị gặp hội độc thân bên nhà gái. Tự giới thiệu em là em cùng phòng với chị Bích ạ. Bích nhà em thì ở nhà là một người rất là hiền lành, rất là dễ thương. Có một cái là Bích rất là siêng tắm, dạ, rất là sạch sẽ và cầu toàn trong mọi việc đó. Nên là thành ra Bích hơi khó. Dạ, em thấy anh là một người khá vui tính, khá dễ thương và em nghĩ đạt 85% của Bích rồi. Rồi, cảm ơn em. Bây giờ gặp mặt nhau ha, mình cải thiện cái vụ đó nữa là xong rồi đó, chị thấy Bây hợp giờ rồi đó. chúng ta sẽ kéo hàng rào này Kéo cho hàng hai rào. bên gặp nhau. Bắt đầu. Có món quà tặng em á. Cái hoa này là em tự trồng. À, ủa vậy hả? Và cái chai nước hoa thì em cũng tự làm luôn ạ. Ồ, hoa tự trồng. Hay quá ha. Vậy là Còn cái nước hoa kia kìa. Cái nước hoa là em tự làm. Làm bằng gì? Dạ tại vì em làm ở công ty hương liệu á, nên em cũng biết pha chế nước hoa. À, hay quá. Hay, mặc dù ở dơ nhưng không có bốc mùi. Có gì nữa không? Thể hiện luôn đi em. Chị thấy có cái gì trên bàn nữa kìa, em làm luôn cho ấn Dạ tượng. ngoài ra em còn biết chơi một số nhạc cụ âm nhạc. Rồi, xin mời em. Dạ được rồi ạ. Mới tập hôm qua đó. Thông cảm nha. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu câu chuyện đi. Các bạn cảm nhận về nhau thế nào? Em thấy anh sao? Dạ em thấy anh khá là hài hước. Về ngoại hình thì chắc là giống như những gì em nghĩ ạ. Anh Anh thì cảm nhận thấy về em em như thế nào ạ? rất là dễ thương, Dạ, trắng. cảm ơn. Với lại cùng quê nữa thì đám Dạ. cưới nó chắc nó cũng nhanh. Dạ. Hồi nãy em có nghe anh nói là 1-2 tháng là cưới mà sao em nghe gấp quá vậy anh? Cái đó là anh nói hài hay sao ạ? Không, anh nói thật đấy chứ. Thì không thì lâu hơn cũng được, tùy à. Nếu mà đã tìm hiểu rồi mà mình thích là mình làm thôi. Hôn nhân là phải dựa trên cái gì đó mà mình phải suy xét kỹ lưỡng, tìm hiểu nhau, kỹ nhau thì mình mới nên tiến tới hôn nhân à. Em nghĩ là mình nên cho thời gian tìm hiểu để mình hiểu tính của nhau. Đúng rồi. Dạ. Khi mà yêu thì anh có thói quen là như là giám sát người yêu mình quá không ạ? Tại anh chưa yêu lần nào nên anh cũng không biết là giám sát người yêu đâu. Anh cứ yên tâm. Con gái hát tặng chàng trai một đoạn bài hát nào đó. Thực ra em hát cũng không có hay đâu, chỉ là hay hát thôi. Em theo anh qua những cánh đồng thơm lúa Việt Nam, nơi 3 năm xa cách tương chừng hôm nay lớn dần. Lòng buồn dời dời xa xăm, gợi lại kỷ niệm khôn nguôi. Trong khói lam ban chiều và mái tranh thoa còn nằm nôi. Cây me che bóng mát môi, chiều ta đứng chờ nhau. Như âm xưa như ngỡ sông lại bên giây phút đầu. Lời nào ngọt ngào cho nhau, tình nào hò hẹn mãi sau. Thôi hãy xem như cuộc đời ngủ quên chìm vào lắng sâu. Mỗi một tuần chúng ta gặp nhau mấy lần, các bạn có thể trao đổi luôn đi. Thời gian rảnh của anh là khi nào ạ? Là anh rảnh buổi tối từ thứ Hai tới Chủ nhật luôn. Từ thứ Hai tới Nhật, còn ban ngày thứ Bảy Chủ nhật anh không rảnh à? Thứ Bảy Chủ nhật thì anh rảnh nguyên ngày. Vậy chắc em bận hơn anh rồi. Em dạy cả ngày thứ Bảy luôn ạ. Tức là em rảnh chiều Chủ nhật và các buổi tối khoảng từ 7 giờ. Em cũng rảnh buổi tối ạ. Thì buổi tối mình hẹn hò cũng được. Dạ. Thì anh có thể làm học trò tiếng Anh của em được không? Vậy thì em dạy anh ok. Dạ, Cứ miễn dạy phí. vài câu đi. Tình yêu là như thế nào? Anh biết nói anh thích em như thế nào?
I like you. Dạ I like you. Học trò này dạy được á anh Em Linh. dạy anh ấy một câu là anh sẽ yêu em đến suốt cuộc đời. I I will will love love you you forever. forever. I will love you forever. Nói nguyên câu đi. I will love you forever. Hay quá. Thật hay. Rồi bây giờ mình tỏ tình sao cho lãng mạn hay chút xíu. Để em hát một bài đi chị. Hát một bài. Dạ. Rồi. Cháy lên đi lửa thiêng, cháy mai cho bóng em hiện ra. Giữa ngọn lửa em trao bầu rượu, em trao lời nói. Nhớ mai, nhớ lời nói lửa cháy rượu đắng ngày nào. Còn đàn chim chư rao bay qua dưới bầu trời. Còn dòng sông Duong Pa trôi qua dưới mặt trời. Còn yêu em anh còn yêu em mãi người ơi. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành thủ tục nha. Mời bạn để tay nút bấm. Đây. Chưa có hứa đó Bên nha. đây. Dạ anh hứa trước đi rồi. Anh hứa là sẽ tắm thường xuyên. Hôm nay trước mặt khán giả thì anh xin hứa là sẽ tắm nhiều hơn một lần một ngày. Hay quá. Rồi, đặt tay vào nút bấm nha hai bạn. Được rồi ha. Chúng ta hãy suy nghĩ thật kỹ và đưa ra quyết định của mình. Chúng ta đã trò chuyện để phần nào hiểu được nhau, nhưng quyết định bấm nút là để hẹn hò. 1 2 3. Hết thời gian. Nắm tay nhau nha hai bạn. Vẫn như thường lệ. Chưa yêu lần nào phải không? Từ từ. Lâu Cảm nhận. Chưa yêu lần nào mà. Từ từ thôi. Từ từ, để yên. Để yên, hít vô, sâu vô. Rồi. Thấy sao? Thấy tim nó run. Đây là chiếc vé xem phim của cụm rạp Cinebox 212 Lý Chiến Thắng gửi tặng các bạn. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Phần quà dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX trên toàn quốc. Và đây quà tặng dành cho hai bạn là máy nước nóng hiệu Senton, máy nước nóng hiệu Atlantic với tổng phần quà trị giá 7 triệu đồng. Phần quà đặc biệt dành cho các bạn đó là một chiếc TV cao cấp UVC TV trị giá 9 triệu đồng sẽ dành cho hai bạn nếu như các bạn tiến đến hôn nhân. Bạn có thể kết nối Bluetooth, điều khiển bằng giọng nói, đặc biệt là gọi điện thoại cho người thân ngay trên cả TV, rất tiện lợi. Đấy. Mong rằng các bạn sẽ sớm gửi tin mừng của chúng tôi nhé. Rồi, chúc các bạn hạnh phúc. Rồi, hãy nắm tay nhau để tìm hiểu nhau đi hai bạn. Ngày hôm nay chúng ta đã có trọn niềm vui với hai cặp đôi thưa quý vị. Mong rằng tất cả mọi điều sẽ tốt đẹp và hạnh phúc sẽ sớm đến với họ. Quý vị hãy đón xem chương trình vào lúc 15h20 Chủ nhật và 22h45 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nhé. Nếu như bỏ sót tập nào chúng ta cũng có thể xem lại cổng thông tin Love TV. Cảm ơn nhà hàng UVC TV đỉnh cao công nghệ Smart TV đã đồng hành với chúng tôi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Trải qua được 3 mối tình rưỡi. 3 mối tình rưỡi luôn. Không có đôi con.
đủ các bộ phận cơ thể trên con người là được. Rất là tóc dài màu đen. Sợ những cái gì đó nó kinh dị quá. Sợ gì? Những thứ giống ma. Em sợ ma nhưng em thích coi phim kinh dị. Em thích một người tròn tròn. Tròn. Con gái Đà Lạt cũng đẹp. Em không phải gái gốc Đà Lạt. Chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò được phát sóng vào lúc 22h45 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.